Tay vừa chạm vào lưng Na Bá, Đa Đồ liền thổ kinh truyền một luồng nội lực hùng hậu sang người của hắn ta, thì ra ám khí sắc bén của Vô Tình đã xâm nhập vào cơ thể của Na Bá. Nếu Đa Đồ không ra tay kịp thời thì ngũ tạng của y đã bị số ám khí này cắt nát, mạng vong miễn bàn. Thờ ơ nãy giờ, nhưng chỉ với một động tác này Đa Đồ đã đẩy hết ám khí ra khỏi người của Na Bá, chứng tỏ thực lực tu vị của y kinh khủng đến mức nào. Đa tạ Đầu lãnh tương cứu, người hãy nhớ lấy, đừng quên bài học này. Cắt chết trong đường tơ kẽ tóc nhờ được Đa Đồ tương cứu, Na Bá tỏ ra rất cảm kích. Không ngờ Chu Bá Vũ và Vô Tình lại ra tay tàn nhẫn khác với bình thường. Tình hình của trận chiến này đã chuyển biến tệ đi quá nhiều so với dự kiến rồi. Chứng kiến cảnh đám cửu binh vệ người trọng thương kẻ suýt mất mạng làm trong lòng Đa Đồ chợt dâng lên sự lo lắng. Phi tiêu mà mình vừa sử ra chống đỡ được đã là khó ấy, vậy mà tên này lại có thể đánh bật nó ra khỏi người của Na Bá. Y ngoài nội lực phi phàm ra còn có trí tuệ vô song, tên này đặc biệt ta không được coi thường. Việc đẩy phi tiêu đang luồn sâu vào người của Na Bá không phải là việc muốn là làm được, chỉ cần căn chỉnh không đúng thời điểm và phán đoán sai lầm thì dù có đẩy được ám khí ra nhưng có thể nội lực của người truyền vào cũng sẽ giết chết người cần cứu. Chỉ với một hành động này của Đa Đồ cũng đủ chứng minh anh ta chính là kẻ mạnh nhất trên chiến cuộc vào lúc này. Chùi, đã hơn nửa canh giờ rồi mà sao cái tên lãnh huyết đó vẫn không thấy đâu vậy? Tôi đã bắt đầu cảm thấy lo lắng rồi đó. Còn phải xem xét tình hình thêm đã. Có vẻ như chúng ta sẽ phải lằng nhằng ở chỗ này thêm một khoảng thời gian nữa đấy. Đấm đá đã hồi lâu mà chưa thấy con hàng lãnh huyết trôi ra, kể công làm Chu Bá Vũ và Vô Tình bắt đầu lo lắng. Cuộc chiến này dừng lại ở đây thì sẽ rất dễ thương nghị, nhưng nếu kéo dài hơn thì có khả năng sẽ là thiên đường không lối. Này Vô Tình huynh, khi vừa tới đây nhìn thấy ba chữ Vô Thượng Đỉnh tôi cứ tưởng là đã lạc vào ao rồng hang cọp, giờ đây hóa ra cũng chỉ là cái thùng rỗng vỗ kêu cho to, không có chút thú vị gì. Rượu mừng không uống lại đi chọn rượu phạt, sự trừng phạt vừa rồi chỉ là món khai vị mà thôi. Ta một lần nữa cảnh cáo các ngươi, nếu không thực hiện theo yêu cầu của ta thì sẽ lãnh hậu quả như nào chắc các ngươi là người thấu hơn ai hết. Hừ, đúng là chết tiệt thật. Sau trận phục kích ở rừng trúc, Đa Đồ trở về với hành trang là những lời xỉ vả của Truy Mệnh khiến y uống rượu cũng thấy cay. Bây giờ đây ngay tại chuồng của mình, anh ta lại phải nghe những lời giễu cợt hết sức ngông cuồng này, khiến một người bản lĩnh như anh ta cũng không thể kìm chế được. Anh ta đã thật sự tức giận rồi. Vô Tình sẽ do ta đích thân xử lý, các ngươi hãy chăm sóc cho Chu huynh đệ. Các ngươi làm gì thì làm nhưng không được để cho hắn ta chết. Ta muốn bắt sống hắn, sau đó sẽ tùng xẻo để hắn phải có một cái chết khốn khổ nhất. Nóng mắt thì ắt tắt nụ cười, Đa Đồ giờ đây đã hết chịu nổi, sát ý cuồng thăng như núi lửa trực chờ phun trào. Công lực của anh ta vận lên đến đỉnh điểm, làm kinh khí tỏa ra tạo thành hình tướng của thần ưng hết sức uy mãnh. Hai tên này gặp cướp thật rồi, chúng đã ghẹo lão đầu đến mức tăng sông thì cái kết của chúng sẽ thê thảm lắm đa. Sát Cáp cũng là hạng sát thủ máu lạnh, nhưng thấy thái độ của Đa Đồ hắn ta cũng phải rung mình, vì hắn ta hơn ai hết biết rất rõ thủ pháp của anh trai mình tàn độc ra sao. Đám sát thủ này bản lĩnh thật quá phi phàm, tên đầu lĩnh luôn tỏ ra trầm tĩnh này thực ra còn mạnh mẽ hơn cả 4 tên thủ hạ đó cộng lại. Chu Bá Vũ một mình phải chống lại 4 tên đó thì đúng là khó hơn đẩy xe bò qua núi, nếu muốn sống sót thì chỉ có cách là tốc chiến tốc thắng. Khi bạn thua thiệt người khác về thể trạng, thì thay vì đi tìm sự lựa chọn từ bên ngoài, bạn phải tự mình khắc phục lại điều đó. Chúng ta ai cũng có thể tự quyết định được lẽ sống của mình mà, phải không? Trong thời khắc sinh tử, Vô Tình vẫn còn vất câu nói của Na Bá nên buông lời cảm thán như trăng trối. Những lời này như khẳng định lựa chọn xông vào đây cứu bằng hữu của anh ta dù có phải trả giá bằng sinh mạng cũng đáng hơn là không làm. Những lời nói này quả là làm cho người ta phải đau lòng, thật đáng tiếc cho ngươi khi phải trả cái giá quá đắt cho lý trí của mình. Đa Đồ như tên sắp rời nỏ thì bỗng có một tiếng quát vang trời vọng đến từ xa. Kẻ nào dám kháng lệnh của ta, tại sao không việc này không ai nói cho ta biết? Tiếng quát nạt này đến từ đỉnh núi đằng xa kia, âm vực khiến người ta phải nghẹt thở. Người đó là ai vậy? Chu Bá Vũ nghe thấy giọng nói như sấm gầm này thì không khỏi thất kinh, vì từ xưa tới nay anh ta chỉ nghe tiếng đàn hát ca kỹ là nhiều. Tại sao luôn ngăn cản ta? Tại sao phải luôn lẩn khuất ẩn náu để làm cái gì? Sự thật luôn bị che mờ bởi những kẻ nịnh bợ ton hót. Từ nay đừng hòng ai có thể sai khiến ta nữa. Đó là chúa công. Đang lúc đám người tính nhảy vào nhau tiếp tục xô sát thì tiếng quát như sấm nổ từ xa vọng tới này làm hết thảy đám cửu binh vệ cùng trùng người xuống. Chiến ý cao ngút lập tức tiêu tan. Người cưỡi ngựa bí ẩn trên núi tuyết ở Ba Tục hóa ra lại là chủ nhân của Vô Thượng Đỉnh này ư? Xa xa trên sườn núi là người đàn ông vạm vỡ như tài tử Ạc Nôn đang cưỡi trên lưng một con ngựa màu đen. Ông ta không có 3 đầu 6 tay nhưng toàn thân lại toát ra một sức mạnh bá đạo áp đảo tất cả. Sức mạnh này tựa như chỉ cần một mình ông ta có thể cân lại thiên binh vạn mã. Ông ta chính là Nguyên Nhan Quyết,
Cứ tưởng Nguyên Nhan Quyết buồn chán không có chuyện gì làm nên cưỡi hắc mã đi thả dáng, ai dè ông ta phi ngựa lên núi là để gặp một người lạ. Người tới này là một thuộc hạ dưới trướng của Nguyên Nhan Quyết, anh ta là tướng đang giữ thành cho Nguyên Nhan Quyết ở Kim Quốc. Báo cáo tướng quân, sẽ không có một binh một tốt nào đến đây để tiếp viện cho ngài, tại hạ liều mạng đến đây là để thông báo việc này cho ngài biết. Chuyện gì đã xảy ra mau nói đi. Nguyên Nhan Quyết là hoàng tử nước Kim, ở Kim Quốc ông ta là ngũ lộ đại nguyên soái, có quyền điều binh khiển tướng, ông ta chỉ đứng dưới một người mà lại ở trên muôn người. Tôi chỉ có thể nói rằng ngài không còn là người nắm giữ binh quyền. Lãnh chúa nói rằng việc động binh vào thời điểm hiện tại không khác gì là hành động tự sát. Thật là khốn kiếp, hắn vốn luôn ngăn cản việc ta báo thù, giờ hắn biết không thể ngăn cản nên thu hết lại binh quyền. Trong 5 người anh em của ta chỉ có duy nhất một mình ta là muốn trả thù cho cha của mình, bọn chúng vì muốn củng cố quyền lực mà đoạt lại binh quyền, giờ ta muốn giết Đường Thập Ngũ thì chỉ có thể tự dựa vào thực lực của mình mà thôi. Nhận hung tin làm Nguyên Nhan Quyết lửa giận bùng lên làm cả cơ thể của ông ta đỏ bừng. Hoàng đế nước Kim là Nguyên Nhan A Cốt Đà. A Cốt Đà là một lãnh chúa tài giỏi nhưng cũng không kém phần tàn nhẫn. Ông ta cũng chính là anh trai của Nguyên Nhan Quyết. Mỗi hoàng tử Kim Quốc sẽ có vương phủ và cát cứ một vùng. Nguyên Nhan Quyết là người sắc bén nhất trong số các vương hầu nên khó tránh bị anh mình nghi ngờ có âm mưu soán ngôi đoạt vị. Lợi dụng thời điểm Nguyên Nhan Quyết mò xác đến Trung Nguyên, để đề phòng vạn nhất, A Cốt Đà đã mang quân đến cướp lấy binh quyền và lãnh địa của ông ta nhằm tránh phiền phức về sau. Lãnh chúa của Vô Thượng Đình hóa ra lại là kỵ sĩ đen trên núi tuyết hôm đó. Quyền uy của ông ta không hề nhỏ khi dưới trướng có đông đảo cao thủ của Kim Quốc. Mình đã mơ hồ cảm thấy có điều gì đó bất thường khi còn ở trên đất Ba Thục, nhưng giờ đây sao ông ta lại có mặt ở Trung Nguyên này? Người này hình như không đến đây vì chúng ta, vậy ông ta đến đây vì mục đích gì? Chẳng lẽ lại là Đường Môn? Vô Tình thù dai nhớ lâu nên dù chỉ là những chi tiết nhỏ nhất anh ta đều ghi sổ. Giờ đây khi thấy nhân vật thần bí này thì lập tức xuất hiện vô số câu hỏi trong lòng. Võ công của người này thâm sâu không thấy đáy, việc cũ chưa xong đã phát sinh mọi chuyện, xem ra hôm nay không thể bình yên mà trở về lành lặn được rồi. Trong lúc Chu Bá Vũ lăn tăn thì Nguyên Nhan Quyết đã thủng thẳng cưỡi ngựa về tới cổng Vô Thượng Đình. Chủ công vừa giá lâm đa đồ lập tức phóng người lên trước, dáng dấp di chuyển của anh ta như một con chim ưng. Chúa công giá đáo, một tiếng hô vang lên, cả 5 người nữ chân liền quỳ phục xuống trước Nguyên Nhan Quyết. Thuộc hạ to gan đã tự mình quyết định và chống lại mệnh lệnh, xin chúa công xử phạt. Ta biết đó không phải là lỗi của ngươi, mau đứng dậy đi. Đa đồ giờ đây đã bình tĩnh trở lại nên vội nhận lỗi với Nguyên Nhan Quyết. Lỗi này là do ta gây ra, ta đã đánh giá sai lầm năng lực và sự không ngoan của những tên tiểu tử này. Chỉ với một cái vẫy tay Nguyên Nhan Quyết đã tạo ra một luồng kình khí đỡ Đa đồ đứng dậy, có thể dễ dàng thu phóng kình lực một cách nhẹ nhàng như vậy chứng tỏ Nguyên Nhan Quyết đã đạt đến cảnh giới phi phàm. Ở cảnh giới này ông ta có thể dùng khí truyền công mà không cần chạm vào đương sự. Ai cũng biết đầu lãnh là người bình tĩnh và kiên định, việc đã nhận lệnh đón khách mà lại phát sinh đa sự thì chỉ có thể đây là lựa chọn cuối cùng. Tôi nói vậy có phải không? To be continued.